Hello, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì mình đã tìm được một cái tài khoản mà có thể làm minh chứng rõ ràng nhất cho những người mà chúng ta chưa có định hướng gì về trong trò chơi game ở trong giai đoạn đầu, dẫn đến chúng ta đang bị lạc vào một khối thông tin rất lớn ở trong trò chơi game này và khiến chúng ta đã có những cái quyết định có vẻ như là sai lầm, và từ những cái quyết định đó thì chúng ta lại phải theo nó và cuối cùng là sa lầy, và đến bây giờ để khắc phục và sửa chữa nó chúng ta sẽ cần một quãng thời gian rất dài. Và chúng ta hãy cùng xem cái sai lầm này là gì ở trong cái tài khoản của anh chàng 13 Farag. Rồi, trước tiên thì cảm ơn bạn 13 Farag đã cho mình mượn cái tài khoản này để có thể cho anh em xem một cái góc nhìn mới, mà mình nghĩ rằng cái góc nhìn này nó cũng đâu đó nó rất giống với rất nhiều người chơi ở trong trò chơi game này. Có những người đã phải bỏ lại cái tài khoản đó để bắt đầu tìm kiếm một làn gió mới ở các máy chủ mới, nhưng có những người bắt đầu đi khắc phục và đi sửa chữa, và có những người thì vẫn cứ theo sau, vẫn cứ đi tiếp theo cái con đường mà anh ta đã chọn. Có lẽ trong thời điểm hiện tại thì những cái tài khoản như thế này chúng ta vẫn chơi được, nhưng càng về lâu về dài nó sẽ càng ngày bị thua kém so với những người chơi khác trong cùng máy chủ và trong cùng một chiến trường. Rồi chúng ta sẽ cùng xem chi tiết nó là cái gì nhé. Trước tiên các bạn có thể nhìn thấy ở đây là anh chàng này đang có một cái phần da của căn cứ là dành cho pháo binh, khẩu thần công Omega. Đồng thời đội hình của anh chàng này cũng xoay quanh đơn vị pháo binh là chủ yếu. Trong khi đó anh ta đang có 3 cái đơn vị pháo binh và một đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Và đội hình không quân thì hiện tại là chưa có gì, bởi vì rõ ràng với những người chơi nông dân như chúng ta thì khả năng tìm kiếm được các đơn vị không quân khỏe ngay từ đầu chắc là khó, nếu như chúng ta sẽ không xác định đầu tư ngay từ đầu. Đối với các đội hình hải quân thì các bạn đã cũng thấy anh chàng này đang có 3 cái vị sĩ quan và đơn vị tàu chiến như thế này. Chiến trường anh ta đang đi nó là khá là thấp thôi, cho nên là các bạn có thể nhìn thấy mức độ sao được giới hạn ở 8.1 như thế này. Ok, đội hình như thế này thì có vẻ là nhiều người sẽ rất thích, rất khoái và nghe có vẻ là công thủ toàn diện. Nhưng thực tế chúng ta cần xem xét vào góc độ và thời điểm mà cái tài khoản này đang chơi so với thời điểm của máy chủ. Đấy là cái thứ nhất. Và cái thứ hai là chúng ta sẽ cần phải xem bên trong anh ta có cái gì trước đã nhá. Đấy. Rồi cái tiếp theo thì so sánh về dàn sĩ quan này cho các bạn nhìn thấy rõ nhất. Sĩ quan này. Sĩ quan ở đây mình thấy anh ta chơi một đơn vị xe tăng và 3 đơn vị pháo binh. Nghe rất là hợp lý khi mà đội hình sĩ quan của anh ta cũng xoay quanh các đơn vị pháo, đặc biệt là cô nàng tóc đỏ cũng là một trong số những sĩ quan quầy rượu mà anh chàng này quyết định theo đuổi và nâng cấp. Hiện tại đang được bộ kỹ năng là 4544, sắp sửa thành công rồi. Đây là một sĩ quan xe tăng thứ hai mà anh chàng này sẽ định nâng cấp với ý đồ là chơi bay to bay. Chơi bay to bay. Đấy, và anh ta đang có 3 sĩ quan pháo binh. Đấy, 3 sĩ quan pháo binh ở đây và 4 sĩ quan xe tăng. Đấy, 4 sĩ quan xe tăng. Ok. Đấy, các sĩ quan còn lại thì chưa có nâng cấp được bởi vì tượng vàng không có các bạn nha. Đây cũng lại mở khóa anh chàng này mất rồi. Ok, rồi đấy là cái điểm thứ nhất, các bạn nhớ cho mình nhá. Rồi, thế bây giờ là chơi cái gì cũng được. Các bạn chơi xe tăng cũng được, các bạn chơi pháo binh cũng được, các bạn chơi máy bay, chơi trực thăng cũng được. Nhưng mà cái chính vấn đề vẫn nằm ở đâu? Nằm ở kênh nghiên cứu, các bạn hãy xem đây. Nghiên cứu nghe có vẻ rất chuẩn chỉ. Chúng ta đang có cái điểm phòng thủ thành phố cơ bản. Đấy. Có bao nhiêu thừa bao nhiêu chúng ta nâng bấy nhiêu, bởi vì một hàng nghiên cứu. Cái tiếp theo là hai cái cây này là hai cái cây quan trọng nhất trong quá trình nghiên cứu của mỗi một tài khoản. Việc lựa chọn cái nhánh nào sẽ quyết định các bạn chơi cái gì. Đầu tiên chúng ta sẽ cùng xem cây tác chiến nâng cao của anh chàng này. Máy bay không phải, pháo binh không phải, bộ binh không phải, và anh ta đang chơi xe tăng các bạn ạ. Anh ta đang nghiên cứu xe tăng. Đấy là cái thứ nhất nhá. Nghiên cứu xe tăng. Đấy. Cái thứ hai, nhánh hiện đại cũng nghiên cứu được một chút pháo binh. Còn lại là anh ta đang hoàn thiện các điểm nghiên cứu dành cho xe tăng. Như vậy là anh ta đang chọn xe tăng làm đơn vị đầu tiên được khởi động cho cái tài khoản này. Bây giờ vấn đề đặt ra là gì? Khi mà anh ta đã chọn nghiên cứu về xe tăng thì tại sao trong đội hình của anh ta lại chỉ chuyên về pháo? Sĩ quan quầy rượu cũng là pháo. Đúng không? Đấy, và sĩ quan
sĩ quan pháo sĩ quan pháo nhiều hơn sĩ quan xe tăng. Trong khi đó anh ta đang nghiên cứu về xe tăng và anh ta đang chỉ sử dụng duy nhất một đơn vị xe tăng thôi. Đấy là cái điểm bất hợp lý và bất logic ở trong những cái tài khoản này, và mình thấy rất nhiều người chơi gặp phải cái tình huống này. Bởi vì sao? Các bạn lấy lý do là gì? Trong cái máy chủ hoặc là trong cái tình thế mà các bạn đang chơi nó không có nhiều cuộc chiến đang diễn ra, cho nên các bạn toàn phải mang cái căn cứ này đi và chơi bay to bay. Mà chơi bay to bay thì chắc chắn là các bạn sẽ cần phải có một đơn vị xe tăng khỏe và các đơn vị pháo khỏe. Đó, đấy là lập luận của các bạn. Bởi vì là suy cho cùng các bạn nhìn thấy trong chiến trường nó không có một cuộc chiến tổng thể lớn nào diễn ra, chủ yếu toàn đi đánh lẻ. Bởi vì sao? Bởi vì liên minh của anh chàng này mới có 32 người, các bạn đang bị tụt dần, các bạn càng ngày càng tụt dần. Đấy là lý do vì sao mình nói rằng là những cái người hướng chơi như thế này nó sẽ khiến cho các bạn càng ngày càng đuối dần ở trên các cấp độ cao. Và khi đã đuối ở trên cấp độ cao thì các bạn xuống cấp độ thấp thì các bạn lại càng đuối thêm. Đấy. Có thể là chúng ta sẽ bắt nạt được những cái người chơi khác hoặc là những cái tài khoản clone khác. Nhưng với 32 người chơi này, các bạn nhìn xem tổng thể chiến trường, mặc dù mình là phe thắng nhưng số lượng người chơi nằm rải rác nó khá là ít người. Đấy, nhìn cả bản đồ quân ta đang ở đâu. Đấy, nó khá là ít người các bạn ạ. Mà đã ít người như thế này ấy, thì để huy động được các tập đoàn quân để đánh nhau rất khó. Thế cho nên là anh ta lại vin vào cái cớ đó để lập luận rằng chúng ta sẽ không đánh đồng nhiều, mà thay vào đó sẽ chơi bay to bay. Và chơi bay to bay thì lập luận anh ta chơi một đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực cộng với 3 đơn vị pháo binh. Nghe có vẻ hợp lý. Thế nhưng bao giờ anh ta thành chính quả? Bao giờ anh ta có thể chơi bay to bay được? Hoặc là anh ta sẽ cứ mãi chơi ở cái cấp độ này. Sau đó thì cỡ khoảng độ 1 năm nữa thì anh ta bắt đầu mới lên cấp độ cao hơn. Nhưng các bạn lưu ý rằng chúng ta chơi mãi ở một cấp độ thấp hơn quá nhiều. Mặc dù các bạn chiến thắng nhưng lượng phần thưởng đem lại cho các bạn không đủ để gia tăng khoảng cách, để thu hẹp khoảng cách với những người chơi khác. Các bạn nhớ cho mình nhé, lượng phần thưởng các bạn chiến thắng được ở các cấp độ thấp hơn nó không đủ để các bạn thu hẹp khoảng cách giữa những người chơi ở các cấp độ cao hơn. Đấy. Cho nên nếu như các bạn chơi theo kiểu chill guy, chúng ta chơi hoàn toàn bình thường, chơi funny mỗi ngày vào 1-2 tiếng đi bay to bay, đấm một vài căn cứ, lấy đó làm niềm vui thì ok, không vấn đề gì cả, đúng không ạ? Nhưng nếu như chúng ta có một mục tiêu rõ ràng, chúng ta muốn trải nghiệm những cấp độ cao hơn thì cái hướng chơi như thế này sẽ không được khuyến khích. Và những cái bạn nào mà đang đi theo những hướng kiểu như thế này thì chúng ta nên xem xét lại. Thế thì cái mà chúng ta nên lựa chọn ở đây là gì? Một là chúng ta chỉ có thể chơi một loại đơn vị mà thôi. Các bạn nên đầu tư vào một loại đơn vị. Khi các bạn đang nghiên cứu về xe tăng thì toàn bộ đơn vị của các bạn sẽ xoay quanh đơn vị là xe tăng. Các bạn có thể chơi 3 xe tăng chiến đấu chủ lực, cộng thêm một xe tăng hạng nhẹ và một đơn vị trực thăng. Dàn đều số lượng sao này ra thành 5 đơn vị toàn là xe tăng. Đang để ở 9.1, các bạn có thể để về 8.1 toàn xe tăng. Thì khi mà đội hình đơn vị xe tăng như vậy nó sẽ khỏe hơn rất nhiều. Nhưng bối cảnh là các bạn đang phải chơi ở chiến trường cao hơn và có số lượng người đông hơn. Chứ còn nếu như các bạn cứ càng ngày xuống các chiến trường thấp dần, ít người hơn thì rõ ràng là đội hình xe tăng của các bạn nó sẽ đuối hơn rất là nhiều. Còn còn đến khi nào mà các bạn chơi được vừa xe tăng vừa kẹp về pháo binh thì đến khi mà các bạn đã hoàn thành được cái cây nghiên cứu xe tăng xong, các bạn bắt đầu đến nghiên cứu pháo binh. Và ít nhất các bạn sẽ phải chạm được đến cái mốc cuối của pháo binh này, của cái nhánh vàng, nhánh tác chiến nâng cao. Sau đó các bạn chuyển sang nhánh chiến tranh hiện đại và bắt đầu nghiên cứu về pháo binh đến khoảng 3 cái mục này. Thì khi đó chúng ta chuyển sang đội hình vừa xe tăng vừa pháo binh, nó mới là hợp lý. Nó mới là hợp lý các bạn nhé. Chứ còn nếu như bây giờ chúng ta chuyển thì thực chất là các bạn vẫn có thể chơi được, nhưng lượng điểm kiếm được nó sẽ càng ngày giảm đi. Đó, bằng chứng là các bạn có thể nhìn vào cái tài khoản này. Anh ta đang ở VIP 15, chơi được 444 ngày. Lực chiến là đang như thế này và cấp độ phòng trưng bày như thế này, tức là những người chơi nông dân như chúng ta thôi. Và điểm tiêu diệt anh ta đang có là 815k. Trung bình điểm tiêu diệt bậc 15 35k. Còn lại chủ yếu là bậc 12, 13, 14. Đồng thời là có những cái bậc 6, 7, 8. Những cái này là thời mà anh ta chơi ở các cái máy chủ ở trong các cái thành phố cấp 1, 2, 3 thôi, đúng không? Và chúng ta chú ý đến cái bậc 15 này là chính này. Đây là cái điểm thể hiện là xem là chúng ta thắng hay thua những người chơi khác nhiều. Đồng thời là chúng ta nên xem xét thêm cái chỉ số điểm tiêu diệt.
và chỉ số điểm bị mất đi. Anh ta đang có tiêu diệt được 815k và bị mất đi 625k. Và mình đoán rằng với cái lối chơi kiểu dạng như thế này thì về tương lai hơn nữa, xa hơn nữa, cách cỡ khoảng độ vài tháng hoặc là vài mùa City 4 nữa, thì cái tỷ lệ này nó sẽ càng ngày càng bị thu hẹp lại và thậm chí là ngang bằng nhau. Tức là giết 1 trên 1. Đấy, sau đó là âm, chuyển sang trạng thái âm. Và cuối cùng là anh ta chơi ở những cái chiến trường càng ngày càng thấp, càng ngày càng ít người, bởi vì là power anh ta lớn rồi. Thì đi rank bạc 1 rồi là vàng 3 sẽ... Bạc 1 thì không phù hợp nữa, mà vàng 3 thì lại yếu, cho nên là sẽ chán dần là sớm thôi. Đến khi mà anh ta nghiên cứu được pháo binh thì lúc đó anh ta mới quay trở lại chiến trường cao hơn. Nhưng để chơi được đến tầm thời điểm đó thì nó sẽ khiến chúng ta tốn một thời gian rất dài. Ok. Đấy, rất dài hơn nữa. Mà đến khi mà rất dài như vậy là chúng ta rất dễ bị chán các bạn ạ, rất dễ chán lại. Ok. Đấy thì ở trong cái tài khoản này anh ta có hỏi mình, nhờ mình xem qua một chút về cái vấn đề này. Đấy thì mình hy vọng là các bạn nên có cái lập trường tư tưởng vững vàng và một lộ trình chuẩn thì chúng ta sẽ có một cái tài khoản phát triển tốt hơn. Lộ trình chuẩn nghĩa là gì? Các bạn xác định nghiên cứu nhánh nào thì chúng ta sẽ chơi tập trung vào nhánh đó, toàn bộ đơn vị vào nhánh đó. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là sau khi các bạn đã nghiên cứu xong một nhánh, chúng ta sẽ chuyển sang nhánh khác, thì lúc đó chúng ta mới bắt đầu nghĩ đến bài toán hỗn hợp. Ví dụ các bạn chọn pháo binh là đơn vị khởi đầu thì chúng ta sẽ nghiên cứu toàn bộ về pháo. Chúng ta chỉ chơi toàn bộ về pháo thôi. Bởi vì có xe tăng thì nó cũng không giải quyết vấn đề gì. Nó sẽ chỉ giúp cho bạn có sự cơ động một chút, nhưng cái điểm đem lại nó sẽ không cao. Còn nếu như các bạn chơi xe tăng thì các bạn sẽ chơi toàn bộ về xe tăng từ đầu. Đến khi nào các bạn nghiên cứu sang nhánh pháo thì chúng ta sẽ chơi nhánh pháo. Ok. Đấy, và một cái điểm nữa ở trong những cái người chơi mới gặp phải, chúng ta hay mắc phải, đấy là chúng ta bỏ qua cái này. Bỏ qua cái này nó khiến cho chúng ta càng ngày bị thua kém. Nhiều người nghĩ rằng đây chỉ tác dụng cho không quân, nhưng các bạn đang nghĩ sai lầm về cái chỗ này, khiến cho chúng ta không có nâng cấp bất kỳ một cái điểm nào vào trong này, hoặc là các bạn đang dồn quá tập trung vào một nhánh. Thay vào đó là các bạn nên sử dụng những cái free compute hàng ngày này để chúng ta tính toán, chứ chúng ta đâu cần phải tốn kém cái ấy này. Nhưng ít nhất các bạn sẽ cần phải mỗi ngày chúng ta vào đây chúng ta mở một lần. Như anh chàng này mở đến level 8 như thế này, lại còn dành cho phe của Đảng Trật Tự. Đảng Trật Tự anh ta đang chỉ có một đơn vị pháo binh thôi, đơn vị tàu chiến thiết giáp nữa. Đấy, nhưng nếu như tốt nhất thì anh ta có thể chuyển sang đơn vị chủ lực của anh ta là xe tăng chiến đấu chủ lực, là đơn vị mà anh ta có nghiên cứu, có đầu tư vào sĩ quan. Đấy. Rồi, một lần nữa cảm ơn bạn 13 Farag đã cho mình mượn cái tài khoản này để có thể đem đến cho những người chơi như những người chơi mới ở những cái máy chủ mới. Chúng ta có một cái định hướng từ đầu và một cái lộ trình chuẩn, chứ chúng ta đừng có đứng núi này trông núi nọ. Chúng ta chơi xe tăng lại thấy pháo binh nó khỏe, sau đó chúng ta lại chơi pháo nhưng không nghiên cứu gì cả. Sau một thời gian chúng ta lại thấy máy bay nó khỏe, chúng ta lại chơi máy bay nhưng cũng không nghiên cứu gì cả, thì nó rất là khó khăn cho những người chơi, và càng về sau chúng ta sẽ càng ngày càng chán. Rồi. Có lẽ video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và xem xét. Và một lần nữa xin các bạn một like, share và subscribe channel của mình. Đừng quên đăng ký làm hội viên của mình nhé. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye.